Chào mừng các bạn đến với kênh Người Khôn Ngoan, nơi chúng ta cùng nhau chiêm nghiệm và khám phá những bài học sâu sắc từ cổ nhân, những triết lý sống giúp chúng ta xây dựng một cuộc sống hạnh phúc, bình an. Trong cuộc sống hiện đại này, khi mọi thứ đều có thể được chia sẻ và khoe khoang, liệu bạn đã tự hỏi mình rằng có những điều mà chúng ta càng giữ kín, càng có thể bảo vệ được phúc khí và vận mệnh của chính mình? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu 5 điều tuyệt đối không nên chia sẻ với người khác, những điều tưởng chừng như vô hại, nhưng thực tế lại có thể mang đến hậu quả không thể ngờ. Người xưa thường nói, lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó thoát. Cuộc sống này có những điều mà chúng ta tưởng như vô hại, nhưng khi phơi bày ra ngoài, chúng có thể trở thành những lưới trời vô hình, cuốn lấy chúng ta vào những hiểm nguy không thể lường trước. Hãy xem đến hết video này để nắm bắt được tất cả những điều quan trọng mà bạn cần giữ kín, bảo vệ cho mình và gia đình. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên bình luận một dưới video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc tiếp theo. Phần 1. Tiền bạc và tài sản. Tiền bạc từ lâu đã được coi là một yếu tố quan trọng, không chỉ về mặt vật chất mà còn có thể ảnh hưởng đến bản tính con người. Cổ nhân từng nói rằng tiền bạc khi nằm sâu trong túi áo là của bạn, nhưng khi lộ ra ngoài, nó thuộc về lòng tham của thiên hạ. Điều này không chỉ nhấn mạnh tầm quan trọng của sự kín đáo mà còn khuyên chúng ta đừng bao giờ để tiền bạc trở thành công cụ để phô trương hay chứng tỏ bản thân. Một khi tài sản trở thành kho báu mà ai cũng có thể thấy, chúng sẽ dễ dàng bị cuốn vào cơn bão tham lam và những toan tính không mong muốn. Trong xã hội ngày nay, chúng ta không thể phủ nhận rằng khoe khoang về tài sản, đặc biệt là xe hơi, nhà cửa hay những món đồ đắt tiền, là một cách để nhiều người tìm kiếm sự ngưỡng mộ từ người khác. Tuy nhiên, những gì chúng ta không nghĩ đến là chính sự khoe khoang ấy lại có thể là cánh cửa mở ra những hiểm nguy. Câu chuyện của một người bạn của tôi là một minh chứng sống động cho điều này. Cách đây không lâu, anh ấy tự hào khoe chiếc xe hơi mới mua với tôi và bạn bè. Thật sự, chiếc xe này là niềm tự hào của anh ấy, nhưng chỉ sau vài tháng, chiếc xe ấy đã trở thành mục tiêu của một vụ trộm. Một buổi tối, khi anh để xe ngoài sân, kẻ gian đã dễ dàng tiếp cận và đánh cắp nó. Đôi khi chúng ta nghĩ rằng việc khoe khoang sẽ khiến mình được người khác ngưỡng mộ, nhưng sự thật lại khác. Chính những gì chúng ta chia sẻ có thể thu hút sự ghen tị và dòm ngó từ những người xung quanh. Tiền bạc, thay vì là niềm tự hào, lại có thể trở thành gánh nặng khi nó khiến chúng ta phải đối mặt với những nguy hiểm mà chính bản thân không thể lường trước được. Câu chuyện này khiến tôi nhận ra rằng đôi khi, giữ kín tài sản không chỉ là sự thận trọng, mà còn là cách bảo vệ chính bản thân khỏi những rắc rối không đáng có. Phần 2. Chuyện tình cảm. Chuyện tình cảm luôn là một lĩnh vực đặc biệt nhạy cảm và riêng tư. Mặc dù tình yêu là giữa hai người, nhưng trong xã hội hiện đại, không ít người lại thích biến nó thành một câu chuyện công khai. Họ chia sẻ mọi thứ về mối quan hệ của mình, từ những món quà, những bữa ăn lãng mạn cho đến những lời ngọt ngào mà họ dành cho nhau. Tuy nhiên, họ không nhận ra rằng việc phơi bày quá nhiều về chuyện tình cảm có thể tạo ra nhiều tổn thương hơn là niềm vui. Trong một lần trò chuyện với một người bạn thân, cô ấy đã chia sẻ hết tất cả về mối quan hệ của mình. Ban đầu, tôi cảm thấy vui mừng khi nghe những câu chuyện ngọt ngào, đầy lãng mạn. Cô ấy kể về những chuyến đi, những món quà đặc biệt mà bạn trai tặng và những lời hứa hẹn ngọt ngào. Nhưng theo thời gian, điều này bắt đầu thay đổi. Câu chuyện tình cảm của cô ấy đã trở thành một đề tài bàn tán của không ít người trong nhóm bạn và đồng nghiệp của cô. Thậm chí, những chi tiết về mối quan hệ ấy còn bị thêu dệt thêm bớt, khiến mọi thứ trở nên phức tạp và rối rắm. Mối quan hệ của cô dần dần không còn như trước, và tôi nhận thấy cô ấy không còn cảm thấy hạnh phúc. Những người xung quanh đã bắt đầu có cái nhìn phán xét, khiến cô ấy cảm thấy ngột ngạt và khó chịu. Cô ấy đã chia sẻ quá nhiều, và đó chính là lý do khiến mọi thứ trở nên tồi tệ. Câu chuyện của cô ấy là một ví dụ rõ ràng cho việc tại sao giữ kín những khoảnh khắc riêng tư lại quan trọng. Tình yêu là một thứ rất dễ bị tổn thương khi nó bị phơi bày quá nhiều. Đôi khi, để bảo vệ mối quan hệ và giữ gìn hạnh phúc, chúng ta cần học cách giữ kín và chỉ chia sẻ những gì thực sự cần thiết. Từ câu chuyện của bạn tôi nhận ra rằng tình yêu không phải là một show diễn để mọi người theo dõi, mà là một phần quan trọng và thiêng liêng giữa hai người. Nếu không muốn tình yêu bị biến thành một trò chơi của những người ngoài cuộc, đôi khi việc giữ kín là cách duy trì sự trọn vẹn cho mối quan hệ đó. Phần 3. Điểm yếu và sai lầm quá khứ. Mỗi người đều mang trong mình những sai lầm và vết thương từ quá khứ. Đó là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc sống, và chúng ta học hỏi từ những điều ấy để trưởng thành hơn. Tuy nhiên, có một điều rất quan trọng mà không phải ai cũng nhận thức được,
không phải sai lầm nào cũng cần phải chia sẻ. Đôi khi, việc kể lại những thất bại của mình không chỉ làm xói mòn lòng tự trọng mà còn mở ra cánh cửa cho những điều tiếng không đáng có. Chúng ta sống trong một xã hội mà việc chia sẻ cảm xúc được coi là một cách giải tỏa tâm lý, nhưng thực tế lại không phải lúc nào cũng vậy. Một lần, tôi gặp một người bạn thân và cô ấy bắt đầu kể về những thất bại trong quá khứ của mình. Cô ấy chia sẻ về những quyết định sai lầm, những mối quan hệ không thành công và những lựa chọn mà cô ấy cho là hối tiếc. Ban đầu, tôi cảm nhận rằng cô ấy chỉ muốn tìm sự đồng cảm và sự an ủi từ tôi, nhưng dần dần tôi nhận ra rằng những câu chuyện ấy chỉ khiến cô ấy càng thêm buồn. Mỗi lần kể lại, cô ấy như mở ra một vết thương cũ, khiến cho những nỗi đau chưa lành lại một lần nữa bùng lên. Chúng ta đôi khi quá chú trọng vào việc giải tỏa cảm xúc mà không nhận ra rằng việc nói ra quá nhiều đôi khi chỉ làm cho nỗi đau trở nên sâu sắc hơn. Việc chia sẻ quá mức về những sai lầm quá khứ có thể khiến chúng ta bị đánh giá, khiến người khác nhìn chúng ta qua lăng kính của những thất bại thay vì những thành tựu mà chúng ta đã đạt được. Tâm lý con người rất phức tạp và không phải ai cũng đủ bao dung để hiểu thấu và tha thứ cho những sai lầm của người khác. Chính vì vậy, đôi khi im lặng chính là cách bảo vệ tốt nhất cho tâm hồn mình. Việc giữ kín những thất bại thay vì chia sẻ với người khác không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là dấu hiệu của sự khôn ngoan và trưởng thành. Chúng ta không cần phải cho phép quá khứ ảnh hưởng đến hiện tại, và nếu không muốn bị tổn thương thêm, đôi khi chỉ cần giữ lại cho riêng mình những kỷ niệm không vui. Phần 4. Chuyện trong gia đình. Gia đình là nơi duy nhất mà chúng ta có thể tìm thấy sự an ủi và cảm giác thuộc về. Tuy nhiên, đôi khi, chính những vấn đề trong gia đình lại trở thành nguyên nhân dẫn đến mâu thuẫn và tổn thương lớn nếu bị phơi bày quá mức ra bên ngoài. Gia đình là nơi chúng ta gắn bó, chia sẻ những khoảnh khắc quan trọng nhất của đời người, nhưng không phải mọi điều nên được mang ra để bàn tán với người ngoài. Những vấn đề trong gia đình, dù lớn hay nhỏ, cần được giữ kín để bảo vệ sự yên bình và sự tôn trọng lẫn nhau. Tôi từng chứng kiến một người bạn của mình, khi gặp khó khăn trong hôn nhân, đã chia sẻ quá nhiều với các đồng nghiệp. Ban đầu, tôi nghĩ rằng việc cô ấy tìm sự cảm thông và lời khuyên là một điều bình thường, nhưng thực tế lại không phải vậy. Cô ấy kể cho mọi người nghe về những tranh cãi giữa cô và chồng, những sự bất đồng trong cuộc sống vợ chồng. Thay vì nhận được sự an ủi, cô ấy lại trở thành tâm điểm của sự chỉ trích và đánh giá từ người ngoài. Những câu chuyện về cuộc sống hôn nhân của cô đã bị thêu dệt và mang đến những điều tiếng không đáng có. Cô ấy không chỉ gặp khó khăn trong gia đình mà còn phải đối mặt với sự phê phán từ những người không liên quan, khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Tình trạng này cho thấy rằng những vấn đề gia đình, dù khó khăn đến đâu, cũng không nên chia sẻ rộng rãi ra ngoài. Việc làm vậy có thể khiến chúng ta mất đi sự tôn trọng từ người khác và cũng tạo ra những đồn thổi không cần thiết. Gia đình là nơi cần giữ gìn sự hòa thuận và yêu thương, và đôi khi, cách tốt nhất để bảo vệ tình yêu và sự tôn trọng trong gia đình chính là giữ kín những vấn đề nội bộ. Không phải ai cũng có thể hiểu hết câu chuyện, và không phải ai cũng đủ khôn ngoan để không đưa ra những phán xét. Hãy nhớ rằng, chỉ có chúng ta mới hiểu rõ tình hình và cách giải quyết vấn đề một cách đúng đắn. Giữ kín những vấn đề gia đình không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối mà là sự khôn ngoan và trưởng thành, giúp bảo vệ tình yêu và sự yên bình trong gia đình. Phần 5. Ước mơ và kế hoạch tương lai. Ước mơ và kế hoạch tương lai là những điều quý giá mà mỗi người chúng ta đều có. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu rằng khi chúng ta chia sẻ quá sớm những dự định của mình, những lời nói đó có thể trở thành một gánh nặng thay vì sự động viên. Cổ nhân từng dạy rằng càng chia sẻ sớm, ước mơ của bạn càng dễ bị ngọn gió tiêu cực thổi tắt. Những phản đối, những lời chỉ trích từ người ngoài có thể dễ dàng khiến bạn nghi ngờ về khả năng thành công, và đôi khi chính những lời nói này có thể khiến ước mơ của bạn không bao giờ được thực hiện. Tôi nhớ một người bạn rất đam mê về việc mở một quán cà phê nhỏ. Anh ấy đã có kế hoạch rất chi tiết, từ cách bày trí quán, chọn menu, cho đến việc tạo không gian ấm cúng, thu hút khách hàng. Anh ấy rất nhiệt huyết và tin tưởng vào dự định của mình. Tuy nhiên, khi anh ấy chia sẻ về ý tưởng này với gia đình và bạn bè, phản ứng của họ lại không như anh mong đợi. Người thì cho rằng quán cà phê không thể thành công ở nơi anh sống, người thì mỉa mai rằng thị trường quá bão hòa, và có người còn thẳng thừng bảo rằng anh không có đủ khả năng tài chính để mở quán. Những lời nói ấy, dù vô tình hay cố ý, đã khiến anh cảm thấy hoài nghi và tự ti. Dần dần, những lời chỉ trích đó đã làm anh do dự và cuối cùng quyết định không thực hiện kế hoạch nữa. Câu chuyện của bạn tôi chính là một bài học lớn về việc im lặng và âm thầm hành động để thực hiện ước mơ. Đôi khi,
Chia sẻ quá sớm những kế hoạch lớn sẽ chỉ làm tăng thêm sự lo âu và sự nghi ngờ từ người khác. Thay vì chia sẻ mọi thứ ngay từ khi bắt đầu, hãy để ước mơ lớn lên trong lòng bạn, và khi đã thực sự sẵn sàng, hãy để kết quả thực tế nói lên tất cả. Hành động mạnh mẽ và quyết tâm thực hiện kế hoạch, mặc cho những lời bàn tán ngoài kia, chính là cách duy nhất để biến ước mơ thành hiện thực. Phần kết thúc, chúng ta đã cùng nhau chiêm nghiệm và rút ra những bài học vô cùng quý giá về những điều mà mỗi người chúng ta nên giữ kín để bảo vệ bình yên, phúc khí trong cuộc sống. Cuộc sống không phải lúc nào cũng cần phải phơi bày quá nhiều, mà là giữ kín những giá trị chân thật nhất để bảo vệ bản thân và những gì quý giá nhất. Những gì chúng ta giữ kín không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là sự khôn ngoan, giúp ta tránh xa thị phi và bảo vệ những điều đáng quý. Như cổ nhân đã dạy, im lặng là vàng, lời nói là bạc. Đôi khi, chính sự im lặng lại là sự bảo vệ tốt nhất cho chính bản thân và những người xung quanh. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn tiếp tục nhận thêm những bài học triết lý sâu sắc, đừng quên bình luận một và đăng ký kênh Người Khôn Ngoan để nhận thêm những video bổ ích trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Hãy luôn nhớ rằng, khi chúng ta biết giữ kín những điều quan trọng, phúc khí sẽ luôn bên cạnh.